chúng ta nãy đó. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành bin xuống chi nhánh 172.16.69.50 trừ T. Đó, có nghĩa như vậy thì nó là thông. Rồi để kiểm tra cái kết nối có thành công hay không, thứ nhất là về đến ở ISA, chúng ta chọn tab monitor nè, chọn VPN đó, chúng ta chọn cái side to side IPsec đó, nó có nè. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh IT Share NVB, kênh chuyên làm về chia sẻ kinh nghiệm IT, clip quản trị hệ thống mạng trong các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Tác giả thực hiện bởi Nguyễn Văn Phương, là có biệt danh là Gsen, các website là viettechgroup.vn. Thì hôm nay admin sẽ làm cái video clip này để chia sẻ đến các bạn một cái công nghệ kết nối VPN side to side như trên màn hình ha. Rồi thì cái dòng thiết bị kết nối thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái Cisco ASA 5525X kết nối về với con FortiGate 200E. Hôm bữa trước tôi có update phiên bản là 6.4, còn firmware của Cisco ASA là 9.8.2 và sử dụng ASDM để được config bằng giao diện. Rồi, đó là cái clip. Rồi bây giờ tôi sẽ đặt ra một cái ngữ cảnh như sau. Để tôi quay lại tôi có làm một cái highlight nhỏ nhỏ cho các bạn dễ hình dung nha. Đây. Đó, đây là cái mind map reset của tôi á, mind map để chúng ta dễ nhìn. Thứ nhất là cái ngữ cảnh chúng ta đặt ra là chúng ta có hai văn phòng. Đó, tức là một cái chi nhánh với là một cái văn phòng chính. Thì ở văn phòng chính và chi nhánh này cần sử dụng những dịch vụ nội bộ, rồi voice, AD, file, DHCP. Ngoài ra một số cái dịch vụ nội bộ giữa cái hai văn phòng với nhau. Đó, tức là về IT chúng ta cần phải đảm bảo cái hạ tầng kết nối mạng ở dưới. Thì cái công nghệ chúng ta cần nghĩ đến liền là chúng ta thấy là VPN side to side sẽ đáp ứng được cái vấn đề mà cái kết nối mạng này. Đó, thì ở đây mà ở văn phòng của tôi là ở văn phòng chính thì sử dụng ASA Cisco 5525 rồi ở dưới chi nhánh thì có sử dụng con FortiGate 200E. Đó là cái ngữ cảnh của mình đặt ra. Thì cái để chuẩn bị như vậy thì chúng ta bước thứ hai là chúng ta cần làm gì? Chuẩn bị setting. Đó, này coi này, ta coi xong ta coi đo lại. Thứ nhất là cái sơ đồ kết nối. Đó, chúng ta build sơ về sơ đồ kết nối một tí. Đó, chúng ta chuẩn bị về sơ đồ kết nối nè, qua đây. Rồi chúng ta sẽ tiến hành. Rồi ở sơ đồ kết nối của tôi này, ở văn phòng chính tôi có cái mạng LAN và IP là con ASA, đúng chưa, là 172.16.5.0. còn chi nhánh đó, đây là sơ đồ kết nối, các bạn thấy không, kết nối qua internet, mô hình ví dụ thôi. Thì có IP LAN và IP local, các bạn thấy không? IP LAN của văn phòng chính là 172.16.50.0 chặt 24 là cái LAN. Ở văn phòng chính có IP1 là 14.161.10.199 là ở phía đầu ASA 5525 kết nối internet và thông qua cái internet. Rồi ở phía chi nhánh thì có con FortiGate 200E, có IP1 là 113.161.66.194, có mạng LAN là 172.16.69.0/24. Đó, có nghĩa là đây là cái mô hình về mạng để chuẩn bị kết nối. Rồi các bạn cũng nhìn thấy đúng không, cái nhiệm vụ đầu ra của chúng ta là sau khi mà chúng ta cấu hình cái VPN side to side giữa hai thiết bị thì giữa hai cái mạng LAN 50 và 1069 là nó phải binh thông với nhau. Để binh thông thì lúc đó mới cho phép các dịch vụ truy cập file server, rồi mấy cái ứng dụng nội bộ, phần mềm nội bộ, VoIP vân vân để sử dụng. Thì cái nét liền cái nét đứt là cái sau khi VPN thành công thì nó sẽ sử dụng bằng tunnel đó. Và cái công nghệ mình xài là VPN IPsec IKE1 theo chuẩn IKE1 ha, đó là IPsec. Đó, ví dụ như sau đây VPN thành công thì ví dụ dữ liệu ở chi nhánh có thể truyền về cái văn phòng chính. Đó, ví dụ không, nó sẽ truyền về văn phòng chính và ngược lại nó cũng đi hai chiều, tại vì side to side thì ở văn phòng chính nó cũng có cần lấy dữ liệu về
truyền từ văn phòng chính về gì cái cơ sở chi nhánh. Đó là về cái mô hình chúng ta cần thiết lập. Đó, các bạn có thể thấy không? Đó là mô hình, đây là cái sơ đồ layout tôi vẽ, nó cũng tương tự như cái kia thôi. Rồi mình sẽ quay lại cái phần guideline tiếp tục. Thì đó là xong, tôi giới thiệu xong cái phần sơ đồ kết nối ha. Rồi hội sở thì cái này thì cũng có rồi nữa, chuẩn bị IP1 và IP LAN, chi nhánh thì cũng chuẩn bị IP LAN và BO, giao thức là EKE version 1. Rồi server test là chuẩn bị 2 cái server. Ở văn phòng chính á, thì sử dụng là cái server IP là 50.10 để test, ở dưới thì cũng là 69.50 để test. Đó là cái phần sizing. Bây giờ bước thứ ba là chúng ta sẽ tiến hành vào cấu hình. Đó, trong cấu hình này á, thì chúng ta cần làm gì? Thứ nhất là mình làm về phía cấu hình ở chi nhánh trước, thì tôi sẽ tiến hành cấu hình con FortiGate. Đó, phiên bản của nó là 6.4 build 1579. Cái clip hôm trước tôi có hướng dẫn là update phiên bản mới nhất. Rồi bước 1 là tạo tunnel. Rồi thì để tạo tunnel thì chúng ta tiến hành log on vào con FortiGate. Rồi ví dụ đây. Rồi chọn enter đi. Rồi dashboard 200E đó không các bạn nhìn thấy nè, thì đây là 200E phiên bản 6.4 nè, phiên bản mới nhất đó ha. Rồi để cấu hình VPN thì tạo tunnel á, chúng ta chọn VPN, chọn IPsec tunnel. Thì á, tại đây á, các bạn nếu mà các bạn nó có cái template á, giới thiệu template, thì đây nè nó có một số cái template nó recommend cho mình có thể coi trước khi mình làm. Đó, ví dụ như đây á, là mình có side to side, mình quan tâm side to side thì mình click side to side là mình giữa FortiGate và Cisco, hãng Cisco thì nó có những cái sách gì đó, thì nó có giới thiệu từng phay một nè. Thì những cái này tôi cũng đã tôi cũng đọc và sưu tầm ra cái bản guideline lúc nãy cho các bạn xem đấy. Đó, ở đây nè, thấy chưa? Thì cái tạo tunnel thì chúng ta tiến hành tạo tunnel vô IPsec tunnel, chúng ta write new nè, chúng ta chọn IPsec tunnel. Rồi ngay chỗ này á, chúng ta có thể chọn custom cũng được. Chúng ta custom có nghĩa là mình sẽ tạo lại từng cái tường minh luôn. Còn nếu mà các bạn nào mà mới á, thì chúng ta nên tạo theo cái wizard để cho nó dễ. Khi mà tạo á, thì mình chỉ cần khai báo một số giá trị, ví dụ như là về IP LAN thì nó sẽ tự động tạo cho mình cái chính sách policy và routing luôn. Còn nếu mà các bạn tạo custom á, là chúng ta phải tạo từng cái ra, từng IP subnet, từng cái root static root nhân dân. Rồi ở đây á, là chúng ta có cái template side to side, thì có cái phần NAT configuration á, nó có 3 loại. Thì chúng ta xem cái mô hình, tùy cái mô hình của chúng ta ở văn phòng hoặc chi nhánh nha, là nếu mà cái con FortiGate này đảm nhiệm là router và firewall luôn thì nó sẽ chọn là không có đứng sau phía NAT, và ngược lại. Còn nếu mà thiết bị này đứng sau này là đứng, dụ như FortiGate nó đứng sau cái router nữa thì chúng ta chọn này. Nếu mà chúng ta đứng sau á, thì cái này chúng ta cần phải ở router NAT những cái port UDP 4500, 500 để nó chạy IPsec, và ngược lại. Ví dụ như cái này Cisco thì nó đứng sau cái router. Cái này là tùy theo mô hình của các bạn nha. Thì đây tôi sẽ trong bài lab này á, tôi là hướng dẫn là nó chính là cái firewall luôn, cho nên nó không có đứng phía sau NAT nào hết. Rồi chỗ này chúng ta chọn Cisco ha. Đó là đúng cái mô hình chúng ta nè, là FortiGate về Cisco nè. Rồi đây chúng ta sẽ tạo một cái tên, ví dụ như là tu ISA là cái tên gì cũng được, có thể các bạn đặt VPN gì cũng được. Rồi đây chúng ta chọn next. Rồi quay cái chỗ này là remote device, ta cái chỗ này không, thì remote device thì chúng ta sẽ gõ IP1 của ISA. Rồi chúng ta phải coi lại cái sơ đồ IP1 của ISA chúng ta, đúng không? Bourbon. Rồi ISA chúng ta là 14161.10.199. Rồi 14161.10.199. Rồi Agoin interface là chúng ta chọn WAN á, ở FortiGate chúng ta đi ra internet. Ví dụ đây tôi sử dụng SD-WAN thì tôi chọn SD-WAN. Rồi reset thì đây chúng ta nhập cái reset là
Đây các bạn reset cây, ví dụ như tôi đặt là VPN-23, đây là lab thôi mà. Rồi thấy chưa, rồi chúng ta chọn net. Rồi tại đây đó là chúng ta sẽ set về cái mạng LAN ở local ở chỗ FortiGate là 172.16.69. đó, chúng ta sẽ chọn interface là switch, nó thì nó tự động list cái LAN ở chỗ chi nhánh của chúng ta luôn, là phía sau cái FortiGate này. Rồi remote subnet là mình gõ cái LAN ở phía chi hội sở của mình. Đây, ok, chọn internet thì chọn nên để cho nó mỗi LAN nào thì đi ra remote đi ra cái default gateway của ở chi nhánh hoặc là ở chi hội sở, chúng ta không cần phải share. Rồi ok, LAN còn lớp LAN, ok tới đây. Rồi chúng ta sẽ tiếng Hai chúng ta sẽ ray. Rồi chúng ta review một tí. Sau khi ray xong chúng ta chọn show list nè, rồi chúng ta chọn edit lại để chúng ta cấu hình các cái phase 1, phase 2 để tương ứng. Rồi chúng ta sẽ khi chọn edit chúng ta chọn convert, đúng không, convert to custom. Rồi ở đây thứ nhất là cái remote gateway thì chúng ta không cần edit. Rồi cái này thì main mode aka version 1 nè, chạy main mode. Rồi cái quan tâm nữa của chúng ta là làm cấu hình phase đó, phase 1. Phase 1 thì ở đây là mình phải phase 1 cần khai báo thứ nhất là cái vấn đề về mã hóa, đúng không, ở đây mình chuẩn là 3DS, chúng ta chọn 3DS nha, SH1, ok. Rồi thứ hai là cái phần DHG, có nghĩa là Differ Hellman Group, thì ở đây mặc định của FortiGate là nó chọn group 5, nhưng mà ở cái này thì chúng ta chọn số 2 cho tôi, tại vì DHG group 2. Thì tại sao chọn group 2 là do cái Cisco ISA 5525 phiên bản 9.8 này nó quy định, tại vì IKE version 1 là nó hỗ trợ group 2, các bạn nhớ nha, còn IKE 2 thì có hỗ trợ group 5 đó. Thì cái này tại sao tôi biết, tại vì tôi đã tiến hành setup rồi, bây giờ tôi chia sẻ lại cho các bạn. Nhớ là phải chọn group 2, ngay cho này chọn group 2. Và cái K lifetime second là cái thời gian mà để nó mỗi lần mà nó kết nối với lại cái thời gian sống của cái tunnel của hai thằng VPN với nhau là khoảng 8.400 giây nè. Thấy chưa? Đó là cái phần phase 1. Nhớ là encryption là 3DS SHA1. Rồi cái này các bạn để vào xóa cũng được. Rồi đó là quan trọng nhất là cái encryption 3DS SHA1 và cái DHG là chọn group 2. Rồi chúng ta quay lại cái guideline tiếp nè, đó mặc định là 5, tuy nhiên mà chúng ta Cisco ISA hỗ trợ group 2 và guideline chọn 86400. Rồi xong cái phase 1, giờ tới phase 2. Cái này chọn chắc là ok em. Rồi chọn phase 1 xong, X-Authent không cần, disable. Rồi edit cái phần phase 2 nè, cái này em đã tạo rồi nè, local chính là cái mạng subnet ở chi nhánh là cái 69 chúng ta, còn ở văn phòng 50 chúng ta chọn expand nè. Tại đây chúng ta khai báo cũng là 3DS nè không, và chúng ta chọn SH1. Rồi cái enable relay detection có cho check mặc định để nguyên, enable perfect forward CRC viết tắt là PFS check. Rồi tương tự cái phần mà differ Hellman group DHG chúng ta cũng chọn là group 2. Và local board remote local check và auto tunnel, cái này có nghĩa là khi check vào, khi mà chúng ta là complete xong cái tunnel là nó tự động quay số, nó tự động negotiate, tức là thương lượng, và nó sẽ giữ cái thời gian. Rồi cái này chúng ta cũng có thể để thành là 86400 giống như trên. Rồi nó quay lại nè, đó cũng chọn là 3DS, có thể chọn là S56 tùy mức độ. Rồi EBS check. Rồi DHG lúc nãy tôi nói rồi, Cisco hỗ trợ group 2, IKEA version 1, local check, remote check, rồi protocol on check, auto negotiate check, tự động kết nối, và auto keep và line check để cho nó duy trì trạng thái kết nối nha. Lifetime thì cũng là 86400. Rồi đó là xong cái phần mà phase 1, phase 2. Sau khi xong ta chọn ok để cho nó cập nhật lại. Rồi một cái nữa là cái static root.
nó gọi là static root á, thì lúc nãy á, nếu mà các bạn tạo system á, thì chúng ta phải tạo cái chỗ này hai cái static root, nhưng mà do mình tạo wizard á, thì nó tự động tạo cho mình hai cái root luôn. Một cái root là đi về ở văn phòng chính là một cái mạng 69 của mình, cái đi về văn phòng chính là root remote nè, không, tức là read một cái local đi ra cái remote là 172.16.50.0 đi qua cái tunnel, đây là tunnel hay xa, chúng ta chọn edit nè, review nè, không, đây chính là cái net 172.16.50 của chúng ta đi qua cái tunnel, và admin template là distance là 10. Rồi tương tự ha, một cái last hole là một cái last hole interface và distance là 250. Đó, cái này thì nó giống như là cái template mà nó khuyến cáo chúng ta đó. Đây nè, MVSec template Cisco nè, nó có cái phần là black hole check nè, đúng không? Black hole distance 250 nè, 254 nè, enable. Đó. Rồi ở đây á, nó kêu là DH group 5, nhưng mà là lúc nãy tôi cũng nói rồi, nó phải chọn group 2 vì cái Cisco nó quy định nó ở version 1 á, IKE version 1 của Cisco này á, thì nó không hỗ trợ 5. Rồi tại sao tôi biết 5? Tại vì tôi làm và tôi đã xử lý lỗi á, group 2 nó mới chịu. Rồi cái thứ ba là tiếp tục guideline á, là tạo chính sách này đông co lại policy á, thì nó khi mà chúng ta tạo wizard á, thì nó sẽ tự động tạo cho mình hai cái policy luôn, tức là một cái local to remote VPN, chúng ta chọn vào policy nè, thì nó tự động tạo cho mình luôn hai cái policy nè, các bạn thấy không? Đó, thấy chưa? Đó, các bạn nhìn thấy không? Rồi thì đây tôi click vô nè, đây tôi shop switch, đúng không? Từ local to beta, có nghĩa là từ cái LAN nè, interface phía đi từ LAN ra đi đến tunnel, rồi cái local của nó là cái phía cái từ cái local của trong đây, và cái này chính là cái phía sau của cái chi nhánh của chúng ta, hiểu không? Đó là cái là 169 đó, 172.16.69.0, còn đây là 180. Nếu là các bạn không có check cái này nha, tại cái này nó gọi là VPN theo kiểu là root based policy. Đó, tức là mình chỉ cần routing giữa hai LAN thôi là xong. Rồi tương tự làm trong cái remote đi đến local, tức là đi ra tunnel rồi đến switch, thì nó ngược lại, từ cái mạng kia mình rút ngược lại. Đó, và cái này cũng không có check NAT nha, là disable NAT, các bạn nhớ nha, là phải không có check NAT. Rồi cái này đã tôi đóng gọn lại thôi nè, NAT disable nè. Rồi đó, chúng ta theo từng bước đúng không? Rồi đó, disable, nhớ là disable NAT. Đó là cái phần 1 là cấu hình ở phía con FortiGate. Đó. Rồi bước thứ hai là chúng ta sẽ tiến hành qua cái HO ISA 55X trừ 55X, đúng không? Rồi cái version là 9.82. Rồi thì tôi sử dụng là cái trên giao diện cho nó dễ ha, HDM 7.2 7.82. Đầu tiên nó cũng tạo tunnel, rồi tạo tunnel. Rồi đây là cái giao diện để quản lý ISA. Đây nè, đây có rồi, để tôi xóa tôi làm lại cho các bạn nha, thành tí. Rồi rồi ngay chỗ này chưa có nè. Rồi để tạo cái này á, chúng ta có thể add ở đây cũng được, hoặc chúng ta ngay chỗ wizard nè, chúng ta click vào wizard, VPN wizard, rồi chúng ta sẽ chọn là site to site VPN wizard. Đó, các bạn thấy không? Đó. Rồi để tôi coi nó có không nữa, tôi xóa hết cho các bạn để tôi tạo lại cho các bạn dễ hình dung. Xóa rồi. Rồi chúng ta sẽ VPN wizard. Tại đây chúng ta sẽ có biểu tượng này, đúng không? VPN nè, hai cái. Rồi chúng ta chọn next. Chúng ta quay lại cái line nè, tạo VPN nè, được chưa? Per device là chúng ta gõ IP1 ở chi nhánh, rồi chưa? IP1 chi nhánh mình sẽ coi lại cái sơ đồ của mình. IP1 chi nhánh là
113.161.66.94 113.161.66.194 đúng không? Nhớ là phải gọi đúng và chính xác, chứ là nếu mà gọi sai thì nó không có chạy. 113.161.1.66.94 rồi. Ở đây là tôi chạy quanh 2 rồi, em ta chọn next được chưa? Ở đây traffic là nó nói là local ở phía trong ở hội sở là cái mạng 192.16.50, tôi đặt là cái net 50 server group. Rồi ở phía remote là cái phía sau lan ở chi nhánh là 192.16.60 69.0/24 đặt là rồi. Đây tôi có tạo sẵn rồi, như là local là 17, local 50 đúng không? Rồi ở dưới chi nhánh là 69 rồi. Tại đây chúng ta chặn next. Rồi ngay chỗ này á, là chúng ta nhập cái reset cây. Reset cây chính là cái VPN còn 123, nó phải đúng là reset cây ở phía FortiGate nha. Sau khi chọn xong nó chọn next rồi, skill nè, reset cây nhập rồi nè, IKE version 1. Rồi ngay chỗ này NAT empty á, là chúng ta check vào cái NAT và nó chọn cái interface mà nó chạy phía trong LAN. Ở đây tôi chạy inside rồi, chúng ta chọn next. Rồi như vậy thì xong cái wizard đúng chưa? Thì cái này các bạn khi tạo mặc định á thì nó sẽ có những cái phần mà IKE tức là mã hóa những cái có sẵn của Cisco nó tạo hết cho mình. Còn trường hợp các bạn có thể tạo bằng lệnh command line á, thì chúng ta cần cái encrypt nào thì chúng ta tạo cái encrypt đó thôi. Ví dụ ở đây lúc nãy chúng ta tạo là cái encryption là 3DS SH1 thôi, thì chúng ta cần tạo gõ lệnh Christopher map 3DS SH1 là xong, và NAT enable đúng không? Rồi thì cái này tạm thời chúng ta chọn finish, chúng ta sẽ edit, chúng ta cấu hình lại, chúng ta apply một cái rồi chúng ta edit nè, chúng ta thấy nè đúng không? Thì cái lúc nãy chúng ta thấy encrypt IKE thì ở trong đây là 3DS này, các bạn thấy không? 3DS SHA thì nó phải đúng với lại cái 3DSHA ở phía chi nhánh là 200E chúng ta còn phải có ở đây nè, Rosubo nè, các bạn thấy không? Rồi một cái nữa là chúng ta chọn expand, chọn Christopher map nè, nó có cái phần perfect forward server rec, nó đang disable, chúng ta cho bật enable nó lên đó, thì chúng ta sẽ chọn group 2 đó, nhớ là phải chọn group 2 nha. Thì nãy tôi cũng giải thích rồi á, group 2 là cái ở IKE version 1 của Cisco thì hỗ trợ group 2, còn muốn chạy group 5 là phải ở IKE version 2, IKE 2 nha. Rồi này chọn migration, chọn OK, chọn hợp lại. Rồi để tôi chỉ cho các bạn cái tại sao nó group 2 đây nè, nó có IKE nè, các bạn thấy không? IKE version 1 chính sách á, là nó chỉ hỗ trợ group 2 không đó, ở đây nè các bạn thấy là DH group nó chỉ hỗ trợ group 2, còn group 5 là phải IKE version 2 nó mới có nè. Đó là tại sao lúc nãy tôi cấu hình FortiGate á, là nó là chọn là group 2 thôi đó, tức là đây nó không có group 5 cho nên lúc mà nó bắt tay á, nó đẩy phase 1 nó không chạy rồi. Rồi ngay chỗ này sau khi tạo xong chúng ta sẽ có cái phần đây, chúng ta chọn edit một cái nữa, ta kiểm tra lại cái chính sách đó, group 2 nè, rồi map OK. Như vậy là xong cái phần tạo tunnel. Chúng ta quay lại guideline đó, tạo tunnel, enable, chọn group 2, rhythm of entry, perfect forward server rec, enable và chọn DHA DHG là group 2, defense group 2. Rồi chính sách group policy thì chính là cái IP1, tunnel là IKE1. Rồi chúng ta sẽ chọn không kết nối luôn, chọn policy nè, policy. Rồi ở đây chúng ta sẽ chọn cái này, chúng ta chọn unlimited luôn nha. Rồi chọn IKE1 thôi, rồi OK. Nhớ là IKE1 và bỏ hai cái này ra cho nó không giới hạn luôn, chọn apply. Rồi Christopher map, Christopher map nãy chúng ta cũng cho các bạn coi rồi, thì nó đang là IKE version 1 và nation type là Barrison enable, IKE là main mode, khớp với lại cái kia là cũng là main mode luôn, group 2. Rồi main mode nè, negotiation là main mode. Rồi OK, xong cái phần tạo policy thì chúng ta tạo
tạo tunnel. Bây giờ chúng ta sẽ tới cái phần thứ hai là tạo chính sách. Thì tương ứng là ở ISA chúng ta cũng tạo hai cái chính sách là allow local to remote và remote to local. Thì tôi nói thêm cái phần mà tạo chính sách firewall của ISA nó hơi khác với lại mấy cái dòng khác, là nó phải xác định là firewall nó đi vào, tức là cái dòng Cisco là định nghĩa những traffic, những luồng dữ liệu, những luồng traffic là nó in vào trong một cái interface nào đó. Tức là việc đầu tiên nó phải chỉ định ra được nó đi vào từ interface nào đó, cho nên là cái interface nó sẽ hiện đầu tiên. Ví dụ như local thì nó đi vào cái interface inside trước để đi ra ngoài. Action là chúng ta sẽ cho phép, sụt là chúng ta sẽ lấy cái sụt local đó nè, và đích là cái phần mà cái remote ở chi nhánh là mạng 69. Tương tự đối với remote local đi ra ngoài thì chúng ta phải xác định cái interface mà đi vào, thì cái phần mà chi nhánh remote vào thì ta cứu nó phải đi qua one 2 là interface là one, và cho phép sụt là chính là cái từ cái chỗ ở chi nhánh, đích là cái phần ở hội sở của mình là 50 rồi, và lưu ý phải đưa lên top. Rồi chúng ta sẽ tiến hành tạo chính sách. Để tạo chính sách chúng ta chọn firewall nè, chúng ta chọn set rule, rồi chúng ta chọn add, được chưa? Rồi ngay chỗ này nè, mình chọn lúc nãy tôi nói rồi, chúng ta phải chọn cái interface xác định cái traffic đi vào, thì chúng ta sẽ chọn là permit. Sụt là chúng ta chọn định nghĩa là cái mạng LAN của chúng ta đó, mạng LAN hội sở. Rồi chi nhánh á, là mình sẽ có là OBG ở chi nhánh, được chưa? Đã chọn OK rồi đó. Ở đây tôi có rồi cho nên là tôi không cần tạo đó. Thì đây á, khi tạo chúng ta phải di chuyển nó lên top 1 nè, các bạn thấy không, luôn cái tương tự ta cũng tạo một cái chính sách thứ hai là chúng ta chọn đi từ cái OBG net ở chi nhánh á, này là 69 chi nhánh, rồi đi vào cái mạng local là chọn chính là 50, chúng ta chọn OK luôn đó. Tôi cũng đã tạo rồi, nó tạo rồi, nó có rồi, không cần tạo. Đây nó là cái chính sách này, cũng di chuyển lên đầu rồi. Đó là cái phần mà chính sách policy và phải di chuyển này lên đầu. Rồi cái thứ ba nữa là ta phải tạo một cái NAT static root, tức là ta phải tạo một cái giống như cái kia là mình phải tạo một cái static root. Bây giờ cái này nó chạy bằng NAT thì mình NAT thì phải chỉ ra interface cũng giống như kia luôn. Sụt address là đi từ local đi ra ngoài, đích là cái one lúc nãy chúng ta đây trên này nè, và cái sụt cũng chính là cái sụt cái remote, cái VPN ở chi hội sở ở chi nhánh của mình. NAT thì bảo NAT static nè, và chúng ta cần phải check disable CARB và check lookup root table check, nhớ là phải check cái này nha. Và rule này cũng phải đưa lên trên cái rule mà nó đi từ local đi ra ngoài cho one 2. Rồi để tạo NAT rule chúng ta chọn check NAT rule nè, đúng chưa? Rồi chúng ta add rule, bây giờ chỗ này á, sụt là gì, interface inside bên trong, đích là bên trong, OBG 500. Rồi destination interface là cái đi ra ngoài one nè. Rồi ở hội sở bây giờ ở chi nhánh là 69. Rồi dịch vụ cho anh luôn đi. Rồi chọn static, rồi source address là chọn gốc luôn, đích cũng gốc luôn, còn cái này không cần check. Rồi cái này quan trọng là check hai cái này nha, hai cái này nó true. Rồi ở đây tôi tạo rồi nên nó báo rule rồi OK. Đây tôi đã tạo rồi nè. Rồi cái này mình sẽ di chuyển lên trên rule này, mình sẽ di chuyển lên trên cái one 2. Rồi đây nè, đây nè các bạn, tức là mình phải di chuyển trên cái one 2 đi ra ngoài. Cái này là nó enter để đi ra ngoài internet đó. Rồi nó chọn OK nha. Rồi như vậy là xong cái phần cấu hình, chúng ta chọn lưu lại. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra đứng ở hội sở, nó ping xuống cái mạng 172.16. Tức là đứng ở đây nè, đứng ở văn phòng ở đây, tôi sẽ ping vào cái mạng 172.16.69. Giờ tôi có IP là 50, tôi ping thử. Rồi ở đây bây giờ tôi sẽ tiến hành log on. Tôi có một cái con remote đây nè, rồi nó chạy luôn rồi. OK, bây giờ nó coi là IP nè, IP
bị config đúng không. Đó, ở đây tôi có cái mạng 172.16.50.10 nè, tức là cái mạng này ở hội sở là mạng 50 chúng ta nãy đó. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành bin xuống chi nhánh 172.16.69.50 trừ T. Đó, có nghĩa như vậy thì nó là thông. Rồi để kiểm tra cái kết nối có thành công hay không, thứ nhất là về đứng ở ISA, chúng ta chọn tab monitor nè, chọn VPN. Đó là chọn cái side to side IPsec, nó có này không, đã kết nối thành công, có tín hiệu các khối tin truyền gửi nhận. Thì cái này là các bạn nhìn thấy không, đó IKE Season 1 3DS IPsec, nó đã kết nối thành công rồi. Mà để kiểm tra cái FortiGate thì chúng ta tiến hành log on FortiGate, ta chọn monitor, chúng ta cũng nhìn thấy nó kết nối thành công. Dashboard nè, cái phiên bản mà 6.4 á, nó không còn cái monitor, đây nữa nha các bạn. Còn các bạn nào muốn ấy thì chúng ta chọn vào dashboard, chọn network, và tại chỗ này nó có cái phần custom của IPsec. Đây là các bạn nhìn thấy không, thì ở đây á, là nó thấy là nó kết nối thành công đến remote gateway, chính là cái này là ở hội sở nè, bin data là có dữ liệu nè, như vậy ok thành công. Nó tự động ring off luôn, không cần, tại vì khi lúc nãy chúng ta nhớ chúng ta check cái auto negotiate là khi mà nó bắt tay đúng 2 bước là phase 1 phase 2 là đúng, nó tự động nó sẽ kết nối và up lên cho chúng ta. Rồi để chúng ta kiểm tra cái phần phase 1 phase 2, chúng ta chọn log report, chọn event nè, rồi chúng ta sẽ chọn cái chỗ này, em chọn VPN event nè, các bạn nhìn thấy không, đây nè, nó phase 1 kết nối thành công nè, success tức là negotiate giữa hai cái ISA chúng ta nè, kết nối thành công, IPsec được up nè. Sau khi kết nối xong phase 1 sẽ chuyển sang phase 2, sau đó init phase 2 lên up là tức là phase 2 nó đúng luôn thì nó sẽ tự động tunnel nó sẽ up và cái phase 2 nó là thành công. Đó các bạn nhìn thấy không, thành công là nó hiện lên vậy. Rồi đó là cái giám sát ở trên đây. Rồi bây giờ dù để trường hợp như vậy thì tôi đã hướng dẫn xong cho các bạn cách cấu hình một cái VPN side to side giữa hai hội sở với nhau, tức là từ văn phòng chính bin xuống thấy ở chi nhánh. Đó, như vậy thì sau khi VPN xong thì các bạn cũng nhìn thấy nè, VPN xong thì nó sẽ chạy bằng cái tunnel này nè, tức là nó chạy bằng cái luồng chấm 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 này, và mã hóa dữ liệu là 3DS SH1, nó rất là bảo mật. Đó, thì ở chi nhánh nó có thể đẩy dữ liệu ngược về văn phòng chính và ngược lại ở văn phòng chính có thể đẩy về chi nhánh. Đó là đáp ứng được cái nhu cầu. Như vậy thì ở doanh nghiệp chúng ta thì chúng ta có thể sử dụng sau khi VPN xong thì chúng ta có thể sử dụng những cái dịch vụ nội bộ như là AD file, phần mềm nội bộ, Void, nói chung là những cái gì mà chạy qua mạng. Rồi ok, thì clip hôm nay đến đây xin tạm dừng. Nếu mà các bạn cảm thấy hay thì hãy cho admin một cái đăng ký và like share. Rồi xin cảm ơn các bạn nhé. Xin chào, hẹn gặp lại những cái clip lần sau. Bye bye.